chợt nhận ra đã từ lâu lắm rồi, kể từ khi chúng mình vừa nhìn thấy nhau, con tim đã yêu đậm sâu vào anh. Kể từ giây phút này mình cùng nhau hướng về một mái ấm mãi về sau. Cảm ơn những điều đưa ta đến bên nhau, cảm ơn từng lời nói quá mau. Giấc mơ mình cùng xây đắp cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu. Chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió, nắng mưa ta có sợ gì đâu, phải không sông sông dài. Tìm đến phương này một nhà thân ai, tình Bắc duyên Nam là xuyên, tình chung muôn đời ta đắp xây. Gặp nàng, nàng là thôn nữ, mắt duyên cười say, môi hồng tình ngát đôi lòng, mong vàng chung bóng. Ơi, mạch đất dâng hương là hương, cần lão chung đời vai sát vai. Bàn tay thương yêu nhau rồi, ngô khoai hai mùa nhắn một niềm vui, chung vui cho thơm hương đời luống vàng tình ơi.
góp bàn tay thương yêu nhau rồi. Ngô khoai hai mùa ngắn một niềm vui chung vui cho thơm hương đời lúa vàng tình ơi. Ngày mai hạnh phúc nơi nơi reo cười quê hương thôi đau dẫu ngàn sông núi cách chia ta đem yêu thương về cho phương Bắc tìm về mảnh vườn hoa thắm hái bông tầm xuân trao nàng lời hát ân tình hồng hồng đôi má. Ơi đời sống yên vui là vui dìu nhau đi vào chung bóng đi vào chung bóng mơ.
qua bảo là bố về ngoài đi qua chợ đầu. Tiếp theo là phục qua của cầu Huế đi. Con y trang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà, chà nhà ai có
vui đầy mâm, tàu đầy buồn, đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Em ơi, người tình tôi ơi, em với một phần quà ý nghĩa để chúc mừng hạnh phúc trong buổi lễ mừng thành hôn ngày hôm nay. Thân trọng kính mời. Mẹ sạc lại mẹ cô giáo cho con tí. Xin được một lần nữa cảm ơn phần quà rất là ý nghĩa để từ người mẹ nội thân thương của chủ đề. Ngay bây giờ chúng tôi trân trọng kính mời phần quà hạnh phúc để từ vợ chồng của O Oan ạ. Xin mời. Chân thành cảm ơn món quà ý nghĩa đến từ vợ chồng của O Oan rất nhiều. Và liên tục với phần trao quà trong buổi sáng ngày hôm nay, chúng tôi sẽ được mời bạn Hoa là người bạn thân thương của chủ đề với một phần quà ý nghĩa để chúc mừng đến cho hạnh phúc của hai cháu. Xin được cảm ơn phần quà đến từ người bạn thân thương của chủ đề rất nhiều ạ. Và bây giờ chúng tôi sẽ được mời phần quà đến từ bạn Tý ạ. Xin mời. Chúng tôi một lần xin được phép thay lời cho Đương Ngương cảm ơn phần quà ý nghĩa để từ vợ chồng của bạn Tỷ rất nhiều. Liên tục với phần trao quà xin được mời bỏ quà để từ vợ chồng của O Liên ạ. Xin mời O ạ. Một phần quà ý nghĩa để chúc mừng hạnh phúc của hai cháu của mình. Chúc cho cô dâu và chủ đề chúng ta trong năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê. Một lần nữa xin được cảm ơn phần quà để từ vợ chồng của O Liên. Và ngay bây giờ chúng tôi sẽ được trân trọng kính mời phần quà hạnh phúc để từ O Bé. Xin mời. Chân thành cảm ơn phần quà ý nghĩa rất là tuyệt vời để từ O Bé rất nhiều. Và những phần quà tiếp theo sẽ được mời những phần quà bên ngoài của chủ đề, mở quà để từ bề ngoài thân thương của chủ đề ạ. Xin mời về ạ. Em khỏi đi ngoài vàng. Vâng, chân thành cảm ơn món quà chúc mừng hạnh phúc trong buổi lễ ngày hôm nay để từ bề ngoài của chủ đề. Xin được cảm ơn bề ngoài rất nhiều. Ngay bây giờ chúng tôi sẽ được mời món quà để từ vợ chồng của Cầu Lực ạ. Xin mời. Và đây chính là phần quà hạnh phúc để từ vợ chồng của Cầu Lực, người cầu của chủ đề, người tặng để cho hai cháu của mình trong buổi lễ thành hôn ngày hôm nay. Xin được một lần nữa cảm ơn phần quà ý nghĩa để từ vợ chồng của Cầu Lực. Và phần quà tiếp theo sẽ được mời phần quà để từ vợ chồng của Cầu Bi ạ. Xin mời. Xin được cảm ơn phần quà ý nghĩa để từ vợ chồng của Cầu Bi rất nhiều. Và ngay bây giờ chúng tôi sẽ được mời bỏ qua để từ dì Hoa, người dì thân thương của chủ đề, mời một phần quà để chúc mừng hạnh phúc. Xin mời. Vâng, chân thành cảm ơn phần quà để từ người dì thân thương của chủ đề. Xin được cảm ơn dì Hoa. Và ngay bây giờ chúng tôi sẽ được mời phần quà để từ O Thiều Phượng Cúc ạ. Xin mời. Chân thành cảm ơn phần quà để từ vợ chồng của O Sửa Phở Cốc rất nhiều. Xin được mời O Sửa Tin ạ. Với một phần quà ý nghĩa để chúc mừng hạnh phúc, xin mời. Vâng, một phần quà rất là tuyệt vời. Cảm ơn phần quà để từ O Sửa Tin. Và ngay bây giờ chúng tôi sẽ được mời phần quà để từ vợ chồng của An Sang ạ. Xin mời. Và đây chỉ là phần quà hạnh phúc ý nghĩa để từ vợ chồng của An Sang gửi tặng để cho hai người em của mình trong buổi lễ ngày hôm nay. Xin được cảm ơn phần quà để từ vợ chồng của An Sang. Và bỏ quà tiếp theo trân trọng kính mời phần quà để từ vợ chồng của Phương Lẹp ạ. Anh chị Phương Lẹp ạ. Xin mời. Và trong lúc chờ đợi phần quà để từ vợ chồng của anh chị Phương Lẹp, xin được mời phần quà. Chân thành cảm ơn phần quà ý nghĩa để từ vợ chồng của chị Thanh Tuyền. Chúng tôi trân trọng kính mời phần quà để từ em Say ạ. Xin mời. Đừng xoay mặt lại. Chân thành cảm ơn phần quà để từ người em gái thân thương của
chủ đề. Và ngay sau đây chúng ta sẽ được mời phần quà để từ vợ chồng của Lập Đô ạ. Xin mời. Xin được cảm ơn phần quà để từ vợ chồng của anh chị Lâm Đô. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ được mời phần quà để từ anh Tài ạ. Xin mời. Vâng, một lần nữa xin được phép thay lời cho Đô Hương cảm ơn phần quà để từ anh Tài rất nhiều. Và như vậy là phần trao quà để cho cô sơ và chủ đề chúng tôi đã hoàn tất. Xin mời quý công viên hai họ dẫn một tràng phỏ tay thật lớn để cùng chúc mừng cho những phần quà, cũng như chúc cho cô sơ chủ đề chúng ta được cho em trong lúc chờ đợi buổi tiệc thành hôn được tổ chức tại An Nhiên Wedding ạ. Vâng, một lần nữa trân trọng cảm ơn. Từ ánh mắt anh đã trao nụ cười khẽ ngại ngùng, anh nói mình cầm tay nhé đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không còn nước mắt đêm về một mình đơn. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời mãi mãi ta là của nhau. Dần hờn trách móc lo sợ mất nhau, xin hãy tựa vào vai nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen về một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời mãi mãi ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen về một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời mãi mãi ta là của nhau. Do you wanna marry me?
nào, sao đôi ta cứ hoài lật ngược khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra lúa thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chỉ chia cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt. Anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Chỉ cần nhau thôi. Yeah, yeah, yeah.
với bà Nguyễn Thị Xuân là song thân các vị của chủ đề tận lộc, sẽ cùng tiến lên sân khấu để cho bác để tất cả quý vị và một tràng vỗ tay thật lớn của tất cả chúng ta, cho đó đại diện gia đình của chúng tôi Nguyễn Trai và với bà Nguyễn Thị Trang là song thân các vị của cô dâu thân nhân, sẽ tiến lên sân khấu cùng với họ nhà trai để cho bác để tất cả quý vị và chúng ta dành một tràng vỗ tay nồng nhiệt hơn nữa cho đó đại diện hai bên gia đình của chúng tôi. Điện tất cả quý vị và ngay bây giờ chúng tôi không để cho tất cả chúng ta chờ đợi lâu hơn nữa. Xin mời quý vị sẽ cùng hưởng những ánh mắt thân thương của mình về phía công trình của hậu trường, nâng bước chân hạnh phúc của đôi gương chủ đề tận lộc cô dâu thanh ngân bằng một tràng vỗ tay thật lớn to nồng nhiệt. Xin mời cùng với cô dâu xinh đẹp thanh ngân họ đang ôm trong tay nụ hoa nở niềm nụ cười thật tươi đang nhìn về trung tâm sân khấu của công tác tổ chức nghiệp vụ của thanh niên. Và cùng để đọc lại những tình cảm yêu thương đó cho phải Quỳnh Nhi cũng xin được phép thay lời cho gia đình cùng với đức ương gửi đến tất cả quý vị với những lời cảm ơn chân thành nhất trong số khó trình diễn ra buổi tiệc. Có lẽ chắc chắn không đặt khỏi nhiều thiếu sót, kính mong quý vị sẽ bỏ qua cho gia đình của chúng tôi. Và cùng để tri ân sâu sắc đến đài gia đình đã tin tưởng lựa chọn sự phù hợp thực nhà hàng tiệc cưới Kim Ngâu đồng hành trong một tiệc long trọng ngày hôm nay. Thêm về phía sự phù hợp thực nhà hàng chúng tôi cũng có một phần quà ý nghĩa để chúc mừng hạnh phúc đến cho đương trân trọng tuyệt vời. Và một lần nữa xin được phép thay lời cho gia đình cùng với đương hương cảm ơn phần quà hạnh phúc của đương hương. Xin mời cô sư bà chủ đề sẵn tình tập lòng sâu sắc giữa mình với ta. Bạn này sẽ được cắt ra sẵn như thế sẵn của ta cùng nhà. Nếu như vì cuộc sống là một bức tranh muôn màu thì tình yêu không để cho bức tranh đó một màu hồng tươi đẹp. Tôi mời quý vị đang có mặt trong tiệc mừng lễ thành hôn trường hôm nay xin được cầu chúc cho cô sư bà chủ đề chúng ta đã sẽ chụp con ra đưa chúng ta và hai đứa chủ còn lại và hai năm chuẩn ngày để nhà quỷ về chơi. Xin mời quý vị sẽ cùng dân bóng trơn vỗ tay nông nhiệt để cùng nói lời chúc mừng hạnh phúc. Và chúng ta sẽ được mời đại diện hai bên gia đình sẽ tiến lên phía trước để chăm gốc thắt chặt mối tình thâu xa mãi mãi bền lâu. Và tiệc mừng lễ thành hôn chính thức được bắt đầu. Xin được mời chúng ta sẽ quay trở lại những bàn tiệc và ghi lại những khoảnh khắc tuyệt vời nhất trong buổi tiệc thành hôn trưa hôm nay. Một lần nữa xin được phép thay lời cho gia đình đặc biệt là trung tâm tổ chức sự kiện. Chia vui buồn, mọi người hân hoan chào đón đôi ta. Màu hồng sâm bay, rót ly rượu nồng. Nàng là cô dâu xinh nhất đời anh, mỉm cười xinh ghê, mắt thắm môi hồng. Nàng cài bông hoa tươi thắm lòng anh, từng hạt lung linh hạnh phúc dâng trào. Từ ngày hôm nay cùng hát ca vàng để hai trái tim xây đắm mộng mơ, tình yêu bao la sẽ mãi trao nhau. Từ nay đôi ta có nhau. Anh hát em ơi. Từ ngày hôm nay ta mãi có nhau. Từ ngày hôm nay sẽ chia vui buồn. Mọi người hân hoan chào đón đôi ta. Màu hồng sông anh rót ly rượu nồng. Thank you.
sân trại. Ngày hôm nay cùng hát ca vàng để hai trái tim say đắm mộng mơ. Tình yêu bao la sẽ mãi trao nhau. Từ nay đôi ta có nhau. Anh hát em ơi. Từ ngày hôm nay ta mãi có nhau. Từ ngày hôm nay sẽ chia vui buồn. Mọi người hân hoan chào đón đôi ta. Sông anh rót ly rượu nồng, nàng là cô dâu xinh nhất đời anh, mỉm cười xinh ghê mắt thắm môi hồng, nàng cài bông hoa tươi thắm lòng anh, từng hạt lung linh hạnh phúc dâng tràn. Mọi người hân hoan chào đón đôi ta, màu hồng sông anh rót ly rượu nồng. Thank you.
Oh, my hand.
lặng yên nghe con tim với yêu thương nồng say như chơi vơi. Nếu như đây là mơ, xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau, có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn ngào không nói nên lời. Sao giữ em tay trong tay, những yêu thương nồng say khi bên nhau.